thắc mắc gì với đại chúng không? Anyone? Có nói gì không? Anyone to say anything? The Chan practice is based on the three. Reminds me of the Dharma talk the Master Sri Hoa gave at Nan Hoa Monastery. Tôi nhớ một cái bài tiếp mà tôi nghe loáng thoáng qua Ngài Tiền Hóa Ngài giảng khi mà Ngài đến viếng thăm cái Nan Hoa Tự. Nan Hoa Sư is the Chan temple of Mahayana in China. Nam Hoa Tự là một cái thiền tự rất là nổi tiếng ở Trung Hoa, nó nguồn gốc của rất nhiều cái thiền sư nổi tiếng. They saw Master Hsu becoming, I think he stayed there. He was the abbot for the temple for a while. Ngài Hư Vân đã từng làm phương trưởng của chùa đó. And I think Master Hsu went there to cultivate himself. Ngài Tiền Hóa phải ra tụng tu nữa. They produced a lot of famous Chan masters. Đào tạo rất nhiều nhân tài về thiền tông. And Master Hsu said on the occasion of visiting that famous Chan temple, he gave a talk about Chan. Ngài nói về giảng về cái thiền. And he said something very profound. He said Chan is based on the three conditions of precepts, samadhi and wisdom. Thiền tông là dựa trên ba cái phương diện là giới, định và huệ. You want to translate louder so that I can also learn how to speak Chinese next time around? Okay. And so the basis of Chan rests with the foundation of Chan rests with precepts. Nên những người muốn tu thiền là phải bắt đầu bằng gây dựng cái nền móng của cái giới. And how do you build the foundation of precepts? Làm sao mà xây dựng cái nền móng của giới bây giờ? Does anyone know? Có ai biết làm sao xây dựng cái nền móng của giới không? 所以它主要的基础是在戒上面。那你们要怎么样打这个戒的基础呢？ Anyone? 有没有人知道？ Làm sao mà gây dựng cái nền tảng của giới? How do you build the foundation of precepts? Có nên làm sao xây được cái nền móng của giới? Anyone? Không biết hả? How can you keep precepts? Làm sao mà giới bây giờ? Question is very simple. Is the foundation, one of the foundation is precepts. How can we keep precepts? Những cái giới là một trong những cái thành phần, cái yếu tố quan trọng của cái việc tu về thì làm sao mình giữ giới bây giờ? How do you keep precepts? 所以问题就是说，你们怎么样可以持戒？ Yeah. You don't violate the precepts. Okay? Fine. Mình không phạm cái giới. 他说你不犯戒。 Nhưng đều á, cái tư tưởng, cái vọng tưởng, chuyên môn nó nhảy lên, nó xúi mình phạm cái giới. But you constantly have false thoughts that tells you to break precepts. Anyone has that problem? Raise your hands. I'm the only one. Right? Không mình thôi, không mình thôi. You know you're supposed to do it, and yet these false thoughts arises. Let's do it. This is fun. Right? Sounds familiar? This is fun. This is great. It's going to be great. Nên mình biết mình không nên làm, cái tư tưởng nó dục, nó xúi dục nó làm gì cái này nó hay, cái này nó
thú vị. Right? Sounds familiar? So how do you keep yourself from stop? How do you stop yourself from doing it? Sao mình làm vậy? 所以你要怎么样能够让你自己不要 Mình biết mình không nên phạm giới. 不要被这个 Okay. 干扰？ Tư tưởng nó nói mình cứ làm bậy đi. Sao mình ngừng lại được? How do you stop? You know, Xiankai says statements that you should not violate precepts. I said, how do you stop? How do you stop yourself from violating precepts? Yes. Có mà tôi nghĩ mình có định lực thì mình sẽ kẹt được. You know, chưa có định lực thì sao? She says, she imagines she has samadhi power, she can control herself. I said, what about those people who do not have samadhi power? What to do? 所以他说，他如果定力的话，他可以控制自己。那法师说，那没有定力的人呢？Sao bây giờ? 应该怎么办？ You mean you cultivate all these years, you never ask this question? Quý vị tu biết với nhau bao nhiêu năm mà không biết cái vấn đề này hả? Chưa tự hỏi vấn đề này. Yes. Đây là bạn thầy con nghĩ là anh nên cái tới bên ngoài, như là ví dụ là khi con làm cái gì đó con hay sợ đầu con là nhìn ở cái ca sai con mình là tu rồi, không nên làm như vậy. You tell yourself that you committed this kind of precepts and therefore you should not break them. Okay. Như là cái khổ là trong cái tâm mình nó cứ giật mình hoài, nó cứ xúi giục mình làm bậy hoài. Nếu mà nó một lần mình làm gì đó, cái ngày đêm sáng tối nó đều làm, nó xúi mình làm bậy, mà sao cái khó chỗ đó, đồng ý không? Chứ ai cũng biết là mình không nên phạm giới, nhưng tại sao có người giữ được, có người giữ không được? See, you know that everyone knows they're supposed to keep precepts. How come some people can keep precepts and some can't? Yes. Không phải con nghĩ nếu mà họ hiểu được cái nhân quả chắc họ không làm được. If they understand the cause and effect, they will not violate precepts. 他说，如果你这个人如果你了解因果的话，你就不会犯戒。 Nhưng mà cái quả nó trẻ quá, đâu có thấy quả đâu, không sợ được. So you say if you understand cause and effect, what if the effect is so far away you can't even see the effect? 他说，但是假设你的这 Mình biết 个， mình phạm giới có cái quả, nhưng cái quả nó chưa thấy nữa. 假设你的果很远呢，你的果报还看不到呢。 Quả chưa thấy, cái gì đó, đâu có sao. Yes, anyone? Thì con nghĩ là giới cái giống như là một cái luật mà mình cần phải giữ, phải tuân theo để mà rèn luyện mình để tinh tấn. Nhưng lỡ nếu mà phải phạm rồi thì mình phải sám hối. Từ cái sám hối mình có thể là ngày càng tiến bộ. So he says, of course, we sometimes if we violate precepts, then we should repent and then work at it. And as we keep working at it, it gets better and better. We're able to better resist it. And that's what happens to everyone. Ai cũng bị như vậy, ai cũng phạm đấy. 所以他说 Cái 呢， giới á, là đa số những người tu đều phạm. The fact of the matter is that precepts, everyone violates precepts. Virtually everyone violates precepps in one way or other. Yeah. Thầy, mình tu đó, mình giữ giới đó thì mình đừng có đi lung tung, mà đừng có nghe những cái lời ngọt ngào của người ta, hoặc là mình đừng có để ý những cái gì, để ý con đường mình đi tránh, đi vô một con đường để mình giải thoát thôi. Mình không có những cái tâm cái tư tưởng mình nó không có đi lung tung. Goyin advises the rest of you that you should have a proper mind, and you don't listen to the sweet words, and you keep your proper views, so that you don't and you aim for liberation. You have to look at the big picture. Okay? Nó rất là đúng. Okay. The bottom line of
people who are able to keep precepts is that they have the blessings. Những cái người mà giữ giới được là người có phước. Bởi vì vậy trong Phật giáo trước khi mà tu là phải đi tạo phước, khoan tu. And that is why in Buddhism, before you cultivate, you have to create blessings. This is what Westerners don't understand. Westerners, you know, the Westerners come to the temple and they say, teach me chant, teach me how to recite Buddha's name, teach me a tantras, teach me mantra. And they have a hard time practicing those things. Bởi vậy, cái này là cái mà mình phải từng nói ra để cho những cái người Tây phương biết rằng cái thái độ họ là trật. Tại vì họ bước vào thường mấy người Tây phương bước vào chùa, vào ngưỡng cửa chùa thì người ta nói là tôi muốn học thiền, dạy tôi thiền đi, dạy tôi cái tịnh độ đi, dạy tôi cái thần chú đi, để tôi tu. Thì họ được dạy rồi, họ tu không đi tới đâu hết, tại vì họ không có phước. See, this is a problem with Westerners and particularly the younger generation. Nhất là mấy người trẻ thế này. The thing you do, if you want to practice, is you must first build up your blessings. Quý vị hiểu cái thời đại, cái thế trẻ đời này, đời mà mới này, cái gì thì nhớ rằng nó muốn tu là phải tạo cái phước cái đó, cái trồng phước cái đó. 先种福，对不对？ Okay. When you have the blessings, then it's much easier for you to maintain precepts. Khi quý vị có đủ phước rồi thì quý vị có thể giữ giới một cách dễ dàng hơn. This is why in Mahayana, the first paramita we teach you is giving. Bởi vậy trong cái đại thừa, phương pháp tu đại thừa, cái pháp đầu tiên mà chúng tôi truyền quý vị là cái truyền pháp bố thí. And the second paramita is, pháp thứ nhì là, ba la mật cái nhì là trì giới. Phải có bố thí mới trì giới được. So the second paramita is to hold precepts. You cannot hold precepts unless you practice giving. Okay? Is it clear? Any questions about this? Yeah. Thưa thầy, theo như con biết, nếu mà như người tại gia thưa thầy thì họ là trồng phước như là bố thí hoặc là giúp người nghèo hay là làm những chuyện công quả như vậy thưa thầy. Còn những người tu từ hồi nhỏ tới lớn làm sao mấy người tu tạo phước thưa thầy? Khi người xuất gia hả? Dạ. Oh. So you say lay people they practice giving by donating money and working and so on at doing charity work. What about the leftful people who have no monetary means? How can they practice giving? Người xuất gia làm sao mà tu phước bây giờ? Bố thí không phải là bố thí cho người, có thể bố thí cho tất cả mọi chúng sanh như kiến, hay là gà sim gì cũng được. Nhưng mà ăn cơm mình ăn dư có thể cho kiến ăn hay là cho chim ăn, đó cũng là bố thí. Giving has many things. It's not only necessarily money. You can give all kinds of things. You can give food. You can give leftovers. You can give dharmas and so on. Cái bố thí của người xuất gia nó đủ loại thứ bố thí, không nhất thiết phải có tiền. Cái bố thí, pháp bố thí cũng phải pháp bố thí tiền. Please remember, giving is not about giving money. Okay? Giving is about giving all sorts of things. Lúc mình bố thí đủ tất cả loại, including giving of fearlessness, gồm có cái bố thí vô ý nữa. Because if you don't practice giving of fearlessness, you reach a state on your cultivation where you become so fearful, you can't practice anymore. That's because you fail to practice giving of fearlessness. Những người tu với trình độ đó, tới trình độ nào đó rồi sẽ có gặp những cảnh giới rất là dễ sợ. Lúc đó sợ nó không dám tu nữa.
Mà nếu như không trong quá khứ mà không trồng cái chủng tử về cái bố thí vô ý đó, lúc đó sẽ bỏ cuộc, lúc đó sẽ không dám tu. Cách duy nhất của thoát của nó là phải trồng cái bố thí vô ý trước. So when you reach that state, I hope you have planted the giving of fearlessness in the past. If you haven't, you will fail. This is the Buddhist wisdom. Cái này là cái trí huệ của Đức Phật. Ngài thấy được như vậy, và Ngài dạy cho tất cả những người tu hành là phải biết bố thí vô ý. That's why he taught all people cultivate. You have to practice fearlessness. Biết bố thí vô ý, tại lúc mà cần độ lên cao nó dễ sợ, lúc đó sợ dễ sợ. Mà không có cái bố thí vô ý trong quá khứ là mình sẽ bỏ cuộc. Because the high up you get up there, the more scary things can manifest. And if you don't practice in the giving of fearlessness, you will fail. You will give up. Okay? So leftfold people have many things they can practice giving with. Yes. I was wondering, what is a good opportunity to give fearlessness? Seems like it kind of like needs to be. I mean, how do you seek out opportunities where people are fearful and need courage and strength? Làm sao mà cho vui bây giờ? How do you practice giving fearlessness? Cho bố thí vô ý bây giờ. Bố thí gì mình bố thí, mình làm những gì mình làm được, mình không bao giờ mình nhớ cái làm của mình. Làm xong rồi mình thấy cái đó mình làm được thì mình làm xong rồi cái mình buông xả hết, mình không có thấy mình bố thí. Nên là cái vô ý người ta đang sợ sệt. Làm sao mà bố thí cái vô ý bây giờ? Làm sao bố thí không có sợ sệt bây giờ? Cái khó rồi vậy. Làm sao bố thí không có sợ sệt? Mình muốn làm, mình thấy cái đó nên làm thì mình cứ không có sợ thì mình thấy làm. Không, người ta sợ chứ không mình sợ. Không sợ, mới làm được, có sợ thì làm không được. Thì bởi vậy bây giờ người ta sợ làm sao bây giờ? Khó mới sợ. Mình không sợ. Theo con nghĩ cũng như nhiều khi theo như con thôi thì xưa cũng như ba má con nhiều khi muốn đi đâu thầy cũng như là đi Trung Quốc chơi đi đâu thì sợ lạc, sợ không biết nói tiếng Anh thế này thì con đi theo để cho họ đừng có sợ, đừng có lo lắng. Cái đó là một cái để bố thí như thầy nói. Good. That's practicing fearlessness, giving a fearlessness. People are fearful. You do things to reassure them it's okay. Cái bố thí vô ý có nghĩa là khi người ta đang sợ sệt, mình làm những cái gì để người ta bớt sợ sệt. Đó là bố thí vô ý. Cái đó quan trọng. This is very important, folks. Please do not think that practicing giving is only practice giving money. Đừng có nghĩ rằng bố thí chỉ là cho tiền thôi chứ. You're very wrong. That's all you practice. Những người cho tiền không thôi á, những người đó sau này tu không được. Those who only practice giving money, they cannot cultivate, reach higher states. Phải bố thí vô ý. You have to practice giving fearlessness. Ví dụ, for example, people are afraid to come to the temple for whatever reason it is. Maybe they were threatened. If they come to the temple, they'll be given a hard time. You reassure them it's going to be okay. That is giving of fearlessness. Nào như có những người mà tới chùa mà bị đe dọa, bị hăm dọa, nếu mình nói mà tới chùa, nếu mà bị hăm dọa tới chùa sẽ không yên thân đâu, thì mình khuyên người ta đừng cần sợ vậy á, tại vì đó là bố thí vô ý. Okay? You practice, you encourage people to come for the Dharma and not be afraid of anything. Khuyên người ta tới chùa vì cái pháp chứ đừng có sợ gì hết. Bất cứ chuyện gì xảy ra chỉ là cái thử thách của cái lòng thành tâm của mình thôi. Whatever happens when you come to the temple, it's only a test of your sincerity. Okay, you should not be afraid. Đừng có sợ gì hết. Không có gì mà đáng sợ. Okay. That's a giving, practicing giving of fearlessness. Đó là cho bố thí vô ý. But for example, people come to the temple and they say that, oh, how can you sit for an entire day?
ta tới chùa ta nói là sao ai mà điên rồi mà ngồi nhắm ngồi cả ngày luôn. You say, just sit for 1 or 2 sits and see what happens. Thay vì mình nghe ta nói như vậy, người ta sợ, ta không dám ngồi cả ngày, thì mình nói thì ngồi thử 1-2 tiếng, một hai khóa thử ra sao đã, sẽ thấy. Thành đó là bố thí vô ý, mình khuyến khích người ta để người ta đừng có sợ. So giving fearlessness is to do things that allay people's fears, any types of fears. Okay, in particular, the people who cultivate, who are fearful, we should try to help them. Nhất những người tu, người ta đang sợ sệt đó, thì mình cố gắng giúp người ta. Because someday will be your turn. Lúc đó, ngày nào đó, tôi cam đoan quý vị sẽ đến phiên quý vị. It will be your turn. You'll be so scared that you don't dare cultivate anymore. Quý vị sợ đến là không dám tu nữa. I've been through it before. Tôi đã từng qua những cảnh giới đó rồi. Okay? It is so scary. You don't dare do. You don't dare cultivate anymore. Sợ, hết hồn, không dám tu. Yeah, me too. It hurts so much. That's nothing yet. Thành cái bố thí vô ý rất là quan trọng. Quý vị đừng coi thường cái chuyện đó. Người ta sợ sệt, ta nói là tới chùa xong khó khăn không khổ sở, mình phải khuyến khích người ta, nó đừng sợ, chịu khó đi, chịu đựng đi. Đó là làm bố thí vô ý cho người ta. Okay? Okay. Does it help? Là sư那个时候是怕什么？害怕什么？ You will know. You are so frightened that you're so confused that you don't dare cultivate anymore. Lúc đó nó sợ, dễ sợ. Hỏi sợ cái gì vậy? She asked, what are you afraid of at that moment? I said, you're so frightened at that moment that you don't dare cultivate anymore. I can describe it to you that way. Lúc đó nó sợ, kinh hoàng, không dám tu. Okay? No two ways about it. Không ai thoát được cái đó hết. Everyone will face it. Tất cả mọi người đều thấy cảnh giới đó hết. That's why the Buddha said, practice giving fearlessness. Bởi vì Đức Phật mới nói là lo tu bố thí vô ý. Dễ sợ không? Phật nói là dạy cho tiền này, tài thí này, pháp thí này, rồi vô ý thí. Cái thứ ba là vô ý thí không ai để ý chứ. The Buddha taught about giving of fearlessness, and very few people pay attention to it. And they're so wrong. Everyone concentrates on giving money, giving their time, giving their dharma, and no one practices enough to give them fearlessness. And that's why, especially the Chinese people, they give a lot. Những cái người Trung Hoa đó, người Hoa quý vị đó, chỉ muốn bố thí tài tiền này, they give the Chinese, they give a lot of money and food, cúng tiền với cúng đồ ăn này, they're very good at that. Chinese food is excellent, đồ ăn tàu ngon. And then they practice giving dharma, rồi xong rồi tu bố pháp thí nữa. Nói nó pháp hay, they speak dharma very well. And they stop. Không chỉ bố thí vô ý. And they don't practice the giving of fearlessness. And that's when a lot of Chinese people get stuck. Bởi vì nhiều người tàu bị kẹt. Cái khi mà mình bố thí vô ý, khi mà người ta gặp cái chuyện mà người ta tự nhiên người ta không hiểu, người ta sợ. Mình giải thích cho người ta mà người ta hiểu được cái đó cũng là quý thí đó thầy. Có người bạn đó, rất là quan trọng. Có người bạn đó một lần đó cũng lâu rồi nó nói khoảng 12 giờ khuya cái gọi lại hỏi Nhiên nói ông Nhiên ơi bây giờ đó tôi ngủ không có được, tôi hỏi sao vậy? Thì nói tôi có đi làm một cái lễ cho cái người cầu siêu đó mà con nít đó, mà ngày mai là tới ngày lễ rồi mà người ta nói mày không có nên đi làm, thì làm cái đó con nít đó rồi nó phá rồi mày khỏi làm ăn luôn á. Cái em nói tròn ngày mai là ngày tới, mà bây giờ đó, ngày mai không đi thì không có được, tại vì cái chuyện này của mình làm giúp cho bạn. Thì nói con nít mà nó còn nhỏ quá, mình đi làm cái lễ mà cầu siêu cho nó, vậy là mình bị phạm giới, mình bị tội. Cái nói ngủ không được, rồi không biết muốn đi hay không đi. Cái gì mới nói trời ơi cô ơi, cô làm phước như vậy là cô quý lắm, cô làm được như vậy đó người ta phù hộ cho cô chứ người ta đâu có lại hại cô đâu mà cô sợ. Rồi cái cổ mừng quá còn nói trời ơi 12 giờ tối nay tôi khỏi có ngủ luôn á, nhờ nói hỏi cô không thôi là chắc là tôi thức cái sáng mơ không biết nên đi không nên đi nữa.
Cái đó mình nói cái đó cũng như mình giúp cho người ta. Đó là vô ý tu, đúng rồi. Đúng rồi. Phải giúp người ta như vậy. Chuyện gì mình làm được mình nói cho người ta đỡ buồn hay là đỡ khổ. Không phải là tu không, thì bất cứ gì mà ta đang lo sợ ta giúp người ta. Dạ. Anyone who is in a state of Nên là fearful state, we should come and help them out. Okay, that's the practicing of fearlessness. Bố thí vô ý là như vậy thôi, người ta đang sợ, mình giúp người ta. Bất cứ sợ gì, no matter what they're afraid of, you help allay the fears. It is very important, rất là quan trọng. In particular, let me emphasize for you again, those of you who practice, who are serious about cultivation, you have to help people not become afraid of cultivation. Nhất là cái gì phải giúp người khác đừng có sợ tu. Okay? Any other question? Anh thắc mắc gì khác không? Yes. Dạ bạch thầy, con hay gặp những bậc thầy lớn hơn thì mấy thầy nói tu không khó đâu, không có dễ đâu, con ơi tu không có dễ đâu. Như vậy có phải là bị gieo một cái niềm, cái tư tưởng là tu khó, tu sợ hãi. Đó là không bố thí vô ý. So the older monks would tell him that it's not that easy. So is that what kind of giving is that? It's a practicing giving or not giving fearlessness. That's what it is. Thì con nghĩ đó là cái thử thách. Tôi nghĩ là cái đó cái cách suy nghĩ của nó khác. Tôi nghĩ là cái lời dạy đó nó phải rõ ràng. Tôi nói cách mơ hồ thì nó chẳng hạn như tôi nói ví dụ nó là con nó khó, thường nói khó chừng nào. Anh nghe rõ không? Nó khó có nhiều cái lời khó chẳng hạn như khó lắm con ơi, không ai cúng cho mà ăn đâu, đói lắm con ơi. Hoặc là con biết không, tu như vậy không ai chứa con đâu, con mà tu gắt cao không ai chứa con đâu. Nó nói rõ ràng như vậy, chứ còn nói mà nó khó con thì không đủ thứ khó tu. Cái đó là tạo cái hoang mang chứ không phải. Cái lời dạy nó phải rõ ràng, nó từng cái thì như vậy cái người học trò mới có cơ hội ta thấy được làm sao để giải quyết vấn đề. Còn nếu nói mà rộng như vậy nên thầy chưa thấy được vấn đề thiệt sự là không. So the question is well, that is very difficult. So Mr. Chang's comment is that no, actually, it's a challenge. It's actually is a warning. I said no, I disagree. When you give instructions as a teacher, you're supposed to be very precise, meaning that you're supposed to say, you know, son, it's very difficult because no one will make an offering to you. It's a fact of life. In my world, no one's going to make some offerings to me. Chẳng như ví dụ trong thế giới của tôi là tôi chỉ là một cái tiểu tăng thôi, không ai thành tới cúng dường với tôi đâu, đó là sự thật. Đúng không? Anh Phong sẽ tới cúng dường với hòa thượng, thượng tọa, tụi thứ cúng dường tôi làm cái gì? That's what his wife tells him. Chẳng như thế giới tôi đó là tiểu tăng, ai mà thành tới cúng dường tôi bây giờ? Okay? Chẳng như so in my world, I'm a small-time monk. No one's going to come make offerings to me. Like Chánh Phong, for example, his wife would tell me, you should go make offerings to He Shang and the Shang Zhuo. Don't make offering to him. He's nobody. He's not worth it. This is a fact of life in my world. Thế giới chúng tôi như vậy đó. Những người tiểu tăng đó, không được cúng dường. Không ai cúng dường như thế đó. Đói ráng mà chịu. Phải không? Đói ráng chịu, ráng mà chịu con. Phật tử chỉ có tiền để mà cúng, có thì giờ với tiền với sức để cúng như mấy hòa thượng thượng tọa thôi, chứ sao cúng cái cỡ nó tóc nó được vừa phải thôi, đúng không? Let's face it. The Buddhist disciples are very busy and don't have a lot of resources, and they would rather make offerings to where it counts. So they make offerings to the He Shangs, the big senior monks and the less senior monks. They wouldn't have time for me. They wouldn't even give me the time of day to tell you the truth. Okay, that's the way it is.
So that's why the instruction I would say, son, no one's going to make offerings to you. Okay? You better be prepared. Don't sit there and complain, no one's making offerings to me, because it's going to happen. No one's going to make offerings to you. Thành ra cái người thầy phải dạy cho rõ ràng nó trước cho nó biết là con ơi con, hôm nay thầy mới cúng dường cho con đâu, con đừng có tưởng bở. Ok? Phải nói rõ ràng như vậy thì người học trò mới biết phương pháp cách mà để mà được cảnh cáo trước để mà tu dọn đường mà đi. Chứ không nói mơ hồ nó là khó thế nào, nói cho biết là khó thế nào chứ. Phải nhìn thứ là nhìn cái thứ mình mặt này trong này thằng cũng mình nói trước cho nó biết đi. Nó tội rồi, sao nó tội rồi. Sao nó nói trước đi, sao nói mơ hồ, sao không dọn nó mò đường gì bây giờ. So my point is that the instruction has to be enough. It has to be detailed enough so that the young monks or nuns can be prepared for it. Okay, you can't be vague about it because it's not helpful. Okay, all right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah. 老师，今年的那个禅期啊，好几天以来，我眼睛一闭起来的时候，一片空的，没一点什么东西都没有， Yeah. 好像整个虚空呢对，都很晴朗。是去年的，不是今年的。不是今年的，嗯去年的乱七八糟，很多那个什么很丑的人，那个形象也出来，漂亮的也出来，乱七八糟，还有山河大地啊，什么都有。今年呢，全部都没有，一片空。今年是这样子吗？今年是这样子。啊，没有说全部都是空的。对，全部都是空的。啊，功夫很好啊。我也不知道什么情况，那好像老师以前。我的国语怎么样？很好。那老师好几个星期前呢，叫我说，你学念那个阿弥陀佛，好。Oh, she's amazing. 念佛是谁？ Bà giỏi sợ bà nói là năm ngoái bà loạn sân hầu hết, năm này bà ngồi một cái là cả một cái không gian này thành trống không, cũng còn gì hết. Dễ sợ không? Very good. 那我就整件事就是看有什么出现是没有。不过呢，有一个情况就是说，老师上次讲说，念阿弥陀佛后面加一句，那念佛是谁？念佛是谁？阿弥陀佛，念佛是谁？那我就这两句连在一起念的时候，感觉到呢，那个妄念就不起来。对。很好的，很好。Ai giỏi nghe tu mà vừa tu vừa niệm Phật, vừa tu vừa tham thờ đầu luôn, là cái Phật tử nó không nổi, tâm không lắng như vậy. That's very good, it's excellent. Không lắng được như vậy rất là quý hóa. Tại vì cái năm này nó có nhiều cái khủng hoảng trong cái chùa có nhiều cái lộn xộn dễ sợ hơn năm ngoái nhiều. Năm ngoái yên, năm những loạn sang ngồi hết. Còn bà ngồi yên nữa tôi phục bà. Last year was much more quiet. This year is very tumultuous. Chắc cũng tùy ngày không ở Kim Hồng như là nghe bà nói là có nằm thấy chưa bắt giới hoài. Maybe it depends on the day. Some days she claims that she saw some weird beings. That's very good. That's very good. And that's besides the spirit of Chan. You got here and you drop everything else. That's how that's what you are able to do. Bà này giỏi chỗ bà mặc dù cái hoàn cảnh nó hỗn tạp, mà bà có thể xả hết tất cả. Đó là cái công phu thiền. Công phu thiền mình bất cứ hoàn cảnh nào mình xả hết, mình tập xả hết. And this is what Chan is about. No matter what happens around you, you drop them all. Okay? If people are afflicted, it's their afflictions, not your affliction. Người ta phiền não là chuyện người ta, cái chuyện của mình.
kệ để nó có phiền não, mình chỉ lo chuyện mình thôi. Okay? My affliction is slightly different from yours. Cái phiền não tôi nó khác phiền não quý vị tí. Phiền não quý vị là quý vị xả. See, your affliction is that you should not let other people afflict you. Cái phiền não quý vị là đừng để cái phiền não người khác làm quý vị phiền não. Okay? Cái phiền não của tôi là tôi đã bị người ta làm tôi phiền não. My affliction is that they are making me afflicted. So it's much harder for me to let go. I sit there and say, why show? I want to teach them a lesson. Tôi cũng dạy nó bài học rồi không? Anyway, so that's very good. Coaching is very good. You have to let go. That's all there is to it. This is what this is about. What's the Chan Chi is about. Whatever you see, you drop. Cái thiền thất, cái công phu nó quan trọng đó. Mình bất cứ mình thấy cái gì, mình xả nó. Thì lúc đó cái nó mới trống được. That's when it becomes empty. Nó trống được là bất cứ cái gì mình thấy, mình xả được. Okay? Okay. All right. So you start first with making sure that you have plenty of blessings. Thành vì thứ nhất là cái gì? Tu hành là phải nhớ tạo phước. Tạo phước hoài. You continually plant blessings. Không bao giờ đủ. Không bao giờ, quý vị không bao giờ đủ phước. Let me tell you right now. You will never have enough blessings. Never. Thành ra cái tâm mình lúc nào cũng lo đi tìm cách tạo phước cả. Therefore, your mindset should be always trying to plant blessings. Okay? You have to plant blessings. And after you have enough blessings, then it's easier for you to keep precepts. Sau khi cái việc có phước rồi thì giữ giới được. I give an example. Cho cái ví dụ này. It's real. It's not imagination at all. Cái này nó rất quan trọng. Tại vì phải tưởng tượng đâu. When I first came to Buddhism, almost 20 years ago, trước khi tôi bắt đầu bước vào ngưỡng cửa của Phật pháp, I was advised to take the 5 precepts. Tôi bước vào ngưỡng cửa thì có người khuyên tôi một cách ngu ngốc mà nên thọ ngũ giới. Okay, that's a very bad advice. It's very bad advice. Cái lời khuyên đó dốt nát không thể tưởng được. Because I could not keep precepts. Hồi đó tôi giữ giới. Okay, hồi đó tôi biết tôi giữ giới không được. Mà có người dốt nát đến độ mà khuyên tôi là nên thọ ngũ giới bên ngày tiếng hóa. Rồi xong điên đầu hơn nữa. Họ cho tôi thọ ngũ giới, không dạy tôi về cái ngũ giới. And what's worse yet is that they allow me to, they transmitted the 5 precepts to me without teaching me anything about the 5 precepts. And that is why it doesn't happen in this temple anymore. Okay, my temple we teach the precepts. Okay, vậy chùa tôi từ đó tôi quyết định là tôi sẽ dạy ngũ giới, tôi truyền ngũ giới. Okay, tôi truyền phương pháp tu ngũ giới, không có lộn xộn được. Tại vì tôi đã từng bị như vậy rồi, là biết bao nhiêu người tu hành trong Phật pháp đều bị như vậy. Bản thân tôi đã bị rồi. Thành ra tôi khờ, tôi đi thọ ngũ giới, không biết ngũ giới là cái gì, chỉ thọ. Người ta nói chắc dễ mà đi thọ ngũ giới, thì mình đi thọ ngũ giới. Cuộc đời tôi như vậy, tôi không có qua chuyện gì nó có quan trọng độ mình phải sợ sệt. Thọ ngũ giới thì thọ ngũ giới, sợ gì? So that's my lifestyle. I was fearless. I said, 5 precepts? Okay, I take the 5 precepts. And after I took the 5 precepts, sau khi thọ ngũ giới rồi, I looked at the 5 precepts, I said, oh. Sau khi thọ ngũ giới, mình nhìn cái ngũ giới, thấy, ôi chào, nguy quá. Có một cái giới mình giữ không được. There's one precept I can't keep.
I can keep everything else but except like one precept. Tôi giữ hết cái giới nào tôi giữ cũng được hết. Có một giới tôi giữ cũng được thôi. And no one taught me I should relinquish that precept. Rồi không ai dạy tôi để bỏ cái giới đấy nữa. Nó đi cái đầu như vậy. So they know what to do. Tôi kẹp quá, tôi không biết làm gì hết. Ok, mình nói thì mình lỡ dài thôi, mình làm hết sức chứ sao bây giờ. So I told myself I will keep this. Bằng cách nào? Bằng cách trốn vào trong Pháp Phật Thành để mà giữ được cái giới đó. So how did I keep it? By hiding in a CCTV so that I can keep that precept, the sex precept. Khổ như vậy. Mặc dù tôi là nhỏ thọ giới xong cuối cùng mình phải chặt kẹt và chạy vào núp chân vào chỗ nào núp được nữa. There's nowhere else I could hide. Okay, so I went there and I hid in the CCTV. And it was hard because it's a good environment for hiding from that kind of problem. Cái chỗ đó tốt. Tôi nói để cái gì nghe, để biết những cái chuyện nó cười, cái chỗ rất là tốt, hoàn cảnh rất là tốt. The environment is excellent for that. It's very helpful in keeping that no deviant sex precept. It's very good. So I kept it, and so what does it tell you? Quý vị thấy không biết ước giá gì hết, bỗng nhiên giữ được cái giới. My point is that I knew nothing, and yet I was able to keep precepts. What does it tell you? Quý vị thấy sao? Nhóc này có phước đó. This guy has some blessings. That's the only explanation possible. Quý vị thấy cái lý do duy nhất mà tôi giữ giới được là tôi có sẵn phước. Lúc đó tôi quyết định, tôi cười nhất là tôi quyết định giữ cái giới đó, mặc dù mình biết là mình không biết giữ được bao lâu, thì mình giữ cái giới ra. So the funny thing is I decided to keep that sex precept. I don't know how long I can last, but I decided to keep it. Những cái đứa cứ try, tôi có quyết định, tôi cố gắng hết sức của tôi để giữ cái giới. Okay. In doing that, I created a lot of blessing. Giữ giới thì tạo rất nhiều phước. Okay. Rồi mới được cái duyên làm xuất gia, and then I became a novice monk. And the common thread, cái mà nó không thay đổi, cái chỗ đó, later understood. Sau tôi mới hiểu that I was very lucky. Hồi đó tôi hên, tại vì lúc đó tôi bỗng nhiên sao cái tâm mình nhất định không phạm giới. Somehow in my mind I decided not to break precepts, not to violate those precepts. Somehow after I received the Shami precept, sau khi tôi thọ tỳ kheo, sau khi tôi thọ sang di giới rồi, I also have the same resolution. Tôi cũng biết được là tôi sẽ không bao giờ phạm cái giới dâm này. I would never break the sex precept. I decided back then. Tôi quyết định lúc đó rồi. Nhưng tại sao này? Somehow in my mind I decided I'm not going to violate it. Tôi nhất định không phạm. Không cách nào phạm giới được. Okay. I continue on when I got the bhikshu precept. Sau khi tôi thọ tỳ kheo giới cũng như vậy, tôi nhất định tôi sẽ không bao giờ phạm cái giới tà dâm. Cũng như đó tự quyết định như vậy thôi, không ai nói tôi hết. No one ever taught me. I decided I would do that. Okay? Đó là cái phước của mình. That's my blessings. My point I'm trying to tell you is this. Sau cái thời giữ cuộc đời tôi quyết định như vậy rồi. Mặc dù không ai nói dạy tôi hết. Mình tự quyết định thôi. Tôi nghe không ai dạy mình hết. Thì mình nhìn cái giới mình như vậy, mình sẽ làm như vậy. Tự nhiên mình làm thôi.
Thì sau này tôi mới hiểu. Then later on I understood why I have to do it. Sau tôi mới hiểu tại sao tôi phải cần làm. Because later on I understood. Sau này tôi mới hiểu. Sau này khi mà tôi đi Hoàng Pháp, when I began to propagate the Dharma, that's when it dawned on me why it had to be that case. Sau khi mà tôi quyết định Hoàng Pháp, đi dạy Pháp, đi dạy học trò, thâu nhận đệ tử rồi, tôi mới hiểu lý do tại sao tôi phải làm như vậy. Không biết tại sao. Nhập lạc tôi không biết tại sao. Hôm qua thầy có nói sao? Là tại sao? Nhưng thầy nói là cái giới đó nó có nhiệt, phải dùng nhiều sức, phải sức khỏe của cái giới để mở trí huệ. Cái đó là cái phần sau. Phần đầu có phần đầu khác còn nó cũng quan trọng, không kém quan trọng. Làm gương cho học trò. Hả? Giữ cái giới đó để làm gương cho học trò. Gần đúng. Gần đúng. Good guesses. Okay. Any other guess? Ai có? Yeah. Phần giờ thầy có nghĩ là có giới mới độ được ra, có phước mới độ được ra. Precepts to rescue save others. Đúng. Yes. Anyone else? Ai chi khác nào không? When I found myself, because people started to ask me to become their teachers. Sau này có một số người bắt đầu hỏi tôi là xin phép quy với tôi. Then I understood why I had to do those things originally. Sau tôi mới hiểu tại sao tôi phải cần làm cái này. Tại vì sao? Because when I accept disciples and confer the 5 precepts or Shakyamuni precepts or the precepts to them. Tại vì khi mà tôi nhận người đệ tử, khi mà tôi truyền cái giới pháp cho họ, you know what I'm doing? Quý vị tôi đang làm cái gì không? I'm giving my disciples one of the most precious things in my life. Tại vì lúc tôi làm, tôi thọ đệ tử, tôi nhận đệ tử, tôi truyền giới, thì tôi đang cho họ cái mà tôi có quý báu nhất trong cuộc đời của tôi. Okay? It's one of the most precious things I have. The bloodline from my teachers. Cái dòng máu của thầy của tôi. Tại vì nếu tôi vi phạm cái giới đó thì tôi chặt đứt cái liên hệ giữa tôi với ông thầy của tôi. If I were to violate the sex precepts, I would have cut off my connection to my teacher, the bloodline to my teacher. Therefore, I cannot give it to you anymore. Và tôi không thể cho cái gì được. Tôi mất cái đó rồi. Tôi quý trọng trong cuộc đời tôi là cái sự liên hệ giữa tôi với ông thầy, cái dòng máu nó còn. What I value most, one of the things I value most in my life is that my bloodline connection with my teachers. Tôi trọng cái dòng máu của ngài Tiến Hóa cho tôi. I value the bloodline that Master Sherman gave me. I value the bloodline that my Vietnamese master gave me. Tôi trồng cái dòng máu lâm tế của ngài mà dắt cho tôi. Cái đó sự liên hệ giữa tôi với hai người thầy của tôi, và nó không bao giờ mất. And that's my connection with my teachers. It will never be severed. Không bao giờ cắt được. Có nghĩa là sao? Cái giáo pháp nó được truyền từ đời đến đời khác, nó lưu vào tới thế hệ sau. So my dharma, my bloodline flows through the next generation. Not only just one bloodline, but 2 bloodlines. Có 2 cái dòng máu. Thì nó máu bên ngưỡng bên ngoài cái đó, cái dòng máu lâm tế
hai cái truyền thống. Đối với tôi rất là quý báu. To me, that's one of the most precious things that I have. Okay? Mà tốn 20 năm mới giữ được. Okay? It took 20 years to nurture it. Không phải chuyện chơi đâu. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Cái dòng máu nó rất là quan trọng. The bloodline is critical. Nó rất là quan trọng. Because part of Master Sri Noir's Dharma is in my disciples. Cái pháp của Ngài Tiến Hóa nó được lưu truyền tới những cái đệ tử của tôi rồi. Yes, their inheritance. Cái đó là cái gia tài pháp bảo mà tôi cho đệ tử chúng tôi. Okay? Meaning that whatever Dharma Master Sri Noir brought to this world, they are entitled to it. Nói cách khác, bất cứ cái pháp gì mà Ngài Tiến Hóa đem đến cuộc đời này, thế gian này, thì những người đệ tử của tôi đều có quyền hưởng cái đấy. Và vì nó cũng là một dòng máu. I'm very proud of this. And everything that pertains to the Linji Dharma, through my Vietnamese master, my disciples are also entitled to that heritage as well. Cũng giống như bất cứ những pháp nào bên dòng tâm thế mà Ngài Mạn Giác đã cho tôi đó, cho dòng máu, lưu lại cái dòng máu đó, thì tất cả đệ tử tôi cũng là được hưởng gia tài đó luôn. In other words, nói cách khác, thì cái vị biết cái chuyện từ nhỏ lắm. This is no small thing, let me assure you. If any of my disciples choose to practice any of those dharmas, như bất cứ người đệ tử nào của đời sau đời của tôi đó, mà chọn tu bất cứ pháp môn nào đó trong hai dòng máu đó, there will be dharma protectors protecting them night and day. Sẽ có đủ các loại hộ long thần hộ pháp để bảo vệ cho người họ tu. That's the inheritance they have. Cái đó là cái gia tài mà tôi cho lại con cháu của tôi. Okay? And that's what I understood from these precept dharma. Cái đó cái pháp dưới pháp của tôi hiểu được là lưu truyền lại cái dòng máu từ cái đời sau. Cái pháp lực của Ngài Tiến Hóa nó có hiện diện trong những cái đời sau. Giống như cái pháp lực của thầy Ngài Tiến Hóa vẫn còn qua cái dòng máu đi xuống. So you have to realize how powerful this concept is. The Dharma power from Master Sri Noir flows through me to the next generations. So similarly, the Dharma power of his teachers flew through him to our generations as well. The lineage is very important. Cái dòng máu rất là quan trọng. And do not let anyone tell you otherwise. Đừng có nghe tin ai ta nói gì khác. You can be proud that I gave you the bloodlines. Vì có thể hãnh diện nói thầy tôi cho tôi cái dòng máu đó. Tôi nói gì kệ người ta. You can say anything they want. Doesn't matter. It's yours already. Nói gì nói. Cái gia tài là quý vị đã có. Is it clear? Nghe rõ ràng không?
Yeah. Thầy nãy nói thầy thiền não. Cái người làm thầy thiền não người ta có tội không? Tội rất là nặng. Nhất là lúc mà tôi thiền thất mà làm tôi thiền não, tội rất là nặng. Vô minh là chỗ đó. Dám làm tôi thiền não, tôi đang tu thiền thất. Hàng người quá vô minh cũng thần hóa. Dám chọc tôi. Trong thầy này để dành hàng năm có được cái thiền thất thôi, để ngồi để mà tu. Hàng năm tôi làm việc tối buổi tối tăm mặt mày, cuối cùng để có được 7 ngày tôi tu nữa. Phật tất tôi còn đi lui đi ra đó, còn thiền thất ngồi ở chỗ đi tôi tu, dám cái pháp rồi, đi cái đó, dốt không thể tưởng. Cái đó trời tru đất diệt, không chơi. Nhưng có quả. Okay. Question is, so the person who created afflictions for me, the person creating any offenses, I said, oh, it's just a few offenses, some minor offenses. I prepare for the entire year for this one week of cultivation. And make sacrifices the entire year to serve all of you, so I have 1 week of cultivation. And people dare afflict me and cause problems on me during this 1 week. These people are not very smart. It's beyond words. But we all get what we deserve. Ai cũng ráng mà chịu, không sao. Làm có nhân thì có quả, không sao hết. There's always cause and effect. We all have to pay the price. I'm not blaming anyone, không trách ai nữa. That's the nature of my practice. Cái việc tu hành tôi như vậy. Lúc đầu ra hôm nay cũng như đói cái ngộ, không có chỗ ở, không có đồ ăn, không có áo mặc. Không ai nói trước như vậy luôn nữa. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah. Bà thầy con có tham dự khóa thiền pháp kỳ trước đó, là kỳ này con để ý cái schedule nó thường thường là mình ngồi 1 tiếng rồi mình đi nhiễu mình trở lại ngồi 1 tiếng, để mà con thắc mắc tại sao từ 5 giờ tới 7 giờ thì chương trình nó có gần như 2 tiếng liền, nó có cái dụng ý gì? Tôi nghĩ là để phá qua cái bức tường đầu, ta phải ngồi 2 tiếng để phá qua. So why do we sit for between 5 to 7, 2 hours? I said the purpose is to help you break through the pain barrier. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? So anyway, going back to the 3 foundations of Chan that Master Shona talked about. Nói về cái bài pháp của Ngài nói vậy. Thì Ngài nói là tu thiền mà phải có 3 cái yếu tố là giới định huệ, từ mới là dạng sau cái giới. I just explained the precept part.
where it's critical because what most people don't pay attention. Phần lớn người ta không để ý cái chuyện này. People will say like I practice chant. Mấy người nói là tôi thiền thôi, hoặc tôi niệm Phật thôi, or I recite the Buddha's name, and no one ever mentioned they're keeping precepts. Họ nói như vậy thôi, giờ họ không nghĩ là họ cần tu giữ giới. Because look at this, họ nói đâu cần giữ giới nữa, tôi vào cái ngồi thiền đó là nhập định cái gì đó, giữ giới làm cái gì? So they tell themselves, you go to the temple, you cross your legs and you enter samadhi. So what's the point in keeping precepts? So you don't need to keep precepts. Đúng không? Cái chùa đâu có thầy đâu có giảng giới đâu. The teacher doesn't explain about the precepts, and you cross your legs, you enter samadhi. So what's the point? Giữ giới làm cái gì? Không có giới tu làm gì thầy? Sư vị không có giữ giới phải tu ra đời. Muốn tu thì phải giới lần đầu. And my answer is precepts is not. I explained that during the TV talk, TV station today, this week. Tôi giảng cái phần này mà trước cô Diệu Nga hỏi mà luôn trả lời rõ ràng. Tại vì cái giới thì cái giới bị giữ bằng cách không có phạm, không có vi phạm, đừng làm ác, gọi là giữ giới. So keeping precepts means you don't do anything evil. So you sit there and you meditate. And cái gì ngồi đó mà thiền, ngồi đó mà niệm Phật, you sit there and meditate, sit there and recite Buddha's name. You're doing nothing evil. Vì đâu có làm gì ác đâu. Đó là giữ giới ngay lập tức. Ngồi thiền mà mình phải thông với hành tịnh để niệm Phật, chứ mà mình ngồi thiền mà mình cứ khởi tâm nó cũng hạnh nữa. Thì mình khởi tâm thì mình ráng mình thiền. Còn nếu mình ngồi thiền đó mà không có khởi tâm gì hết thì đó là giữ giới. Còn ngồi thiền đó ngồi mình tính toán ngồi đó, bữa này chắc là mình phải về lo đi mua cái nhà kia, cái nhà nó giá thì nó rẻ, còn rẻ không mua thì chúng tôi đang tính toán mưu toan mà tham lam như vậy đó đâu phải là giữ giới. Những tư tưởng như vậy đâu phải giữ giới. Nếu mình chỉ tư tưởng mình chỉ giữ trên niệm Phật hoặc giữ trên thiền mình đang giữ giới. So instead of false thinking, you think about this Buddha's name or your investigation topic, then you're keeping precepts. That's automatic. Cái đó tự động. Okay? Because I wondered about this for a while. Hồi trước tôi cũng suy nghĩ về chuyện này, không phải sao không ai dạy giới nữa. Ai cũng lo dạy thiền không à. Everyone now teaches about chant, about meditation. No one teaches precepts anymore. It bothered me for a long time. Tôi thắc mắc gì là lâu rồi sao? Rõ ràng phải có giới định huệ. Tại sao mỗi người ta chỉ dạy định không dạy huệ, không có dạy giới. Mà sao phải có giới định huệ được? Sao không có gì? Nếu mình theo cái chương trình nào chúng tu mình đang giữ nữa. Cái dạng gì như vậy? Tại không làm như vậy thì mình không thể làm được. Ok? Thành ra cái môi trường nó tạo cho mình cái duyên để mình giữ giới. Môi trường nó quan trọng. Tại vì ở nhà thì cái tư tưởng vợ sẽ nói là phải lo đi nấu ăn, thì lo cho mèo ăn, lo đổ rác, đủ thứ loại sẽ nói. Còn cái chùa thì nó lợi cho cái chùa là chỉ có một cái bộ chuyện là niệm Phật, chuyện là tụng chú, chuyện tụng kinh, chuyện là ngồi thôi. Thành ra là mình đang giữ giới. Nếu nghĩ thông vậy. Okay? So that's the advantage of cultivating at the temple versus cultivating by yourself. You cultivate by yourself, you have these habit energies. You think about feeding the cat. You think about taking out the garbage cans. You think about what they have for lunch, and think about buying the stock market. Okay, buying some stocks. And whereas you go to the temple, you don't have those opportunities. You can only do one thing. You do either recite Buddha's name, you recite the sutras, or meditate. And that by itself, because you not do anything else, that is keeping precepts right there.
And because you don't false think as much, vì quý vị không có vọng tưởng, vì vậy mới nhập định được. That's why you're able to enter samadhi. Okay? Nói cách khác, in other words, cái lý do quý vị không nhập định được là tại vì quý vị vọng tưởng quá nhiều. In other words, conversely speaking, the reason you cannot enter samadhi is because you're thinking too much. Okay? You still want to think. Ngồi đó mà cứ muốn suy nghĩ. Bởi vì nhập định nó không được. Ngồi đó những tư tưởng nó nhảy lên, nó gạt nó ngay lập tức, đừng có suy nghĩ. Thì đó sẽ nhập định. When these thoughts arise, when you sit there and meditate, you're supposed to let go, not follow those thoughts. That's how you enter samadhi. You follow your thoughts, you think about those thoughts, you generate new thoughts, you will not be able to enter samadhi. It's that simple. Nothing to it. Okay? And if you enter samadhi, then the whole temple is like a big block of emptiness. Khi quý vị nhập định đó, thì lúc đó cái chùa này nó thành một cái khối hư không. Không có gì đâu. Đó là tự tại. That is self-mastery. Không có cái gì nó làm động. Nothing can move us. Nó sướng. It's very peaceful. Tôi biết đấy. Hả? Lưu trình. Sẽ很安静的，对不对？对，很安静。老师，本来我是决定说啊，那个佛期的时候，整一个星期做完它。那么禅期的时候，可能我做不了了。那么接下来的时候，连接好多天了，精神很不错，虽然是没有睡觉，睡不好，那还是很有精神，心情啊，感觉到了有那个禅悦的味道，非常愉快，非常欢悦，所以就决定坚持到底。Anh nói là ngồi trên Phật thất xong thì khó khăn lắm, đau chừng đầu eo đủ thứ hết. Mình không biết là ngồi thiền thất có chịu nổi không. Thì cũng lừa là ngồi thiền thất là con dầu ngủ ít hơn, không ngủ được gì nhiều. Ngồiทั้งngày không được, tu hành cực khổ hơn nhiều, gắt gao hơn nhiều. Mà tinh thần thấy rất là khỏe, mà rất là an tịnh. Thành ra sẽ cố gắng tiếp tục, không có ngừng. Okay, that's very good. At least some people are successful. Nhất có người thành công. Any other questions or comments? Anh coi kinh Nam Mắc gì khác không? Yes, Thomas. I was wondering about the relationship between like samadhi and pain and wisdom. Basically, the samadhi is supposed to unfold your wisdom, and does the pain just help develop the samadhi? Because at times you've also sort of suggested that the pain gives you insights. Is there some other route there? Because when you're in samadhi, you're not in pain, you said. You're trying to understand too much. You're trying to make this turn this into an intellectual discussion instead of doing. And you're wasting your time and my time. It's the wrong path to take. There's some things are meant to be left alone. And your approach is still too intellectual. You're still trying to understand too much. I think you should learn to be more grateful of being told what to do, or being given the chance to do it. And this is a problem with Westerners or people in this world, in the young generation even. They try to understand too much. The young people fail to appreciate the
tremendous blessings in being given instructions on what to do. And then given the environment to do it in. That's two incredible level of blessings that most people don't have. Okay? So that's a common complaint I have with a lot of people. They come to me and ask, and they say, I need to be told what to do. You folks here at the temple are given plenty of instructions, are given plenty of opportunity to do it. We create an environment for you here. When you come here, you don't have to worry about anything. Yeah? And you guys don't seem to appreciate it enough. Takes a lot of blessings. Càng nhiều phước, nhưng mà ông hỏi những cái câu hỏi này nó toàn muốn biết này, muốn hiểu cái này, muốn hiểu cái nọ, toàn hiểu không. Nó là cái thế hệ, cái tuổi Tây Phương với tuổi trẻ bây giờ nó hư, nó đòi hiểu chứ nó không chịu làm. Cái gì phải biết quý hóa, quý báu cái sự quý hóa của cái lời dạy. Lời dạy chúng tôi rất rõ ràng. Nói cái gì ngồi đi, xếp bằng đi, chịu đau đi. Nó rõ ràng như vậy. Không biết cái giá trị của nó, cái đòi hiểu tại sao phải chịu đau, tại sao phải ngồi, tại sao phải ngồi lâu. Chỉ cái vị ngồi tự động sẽ hiểu mà không biết cái giá trị của nó. Cái đòi hiểu trước không, cái vị hiểu trước cái vị làm không được. Có những cái không nên biết, không nên hiểu, chỉ làm thôi. Những cái đứa mà nó đòi ngồi, nó đòi suy nghĩ, nó suy ra, nó suy được, nó hiểu cái pháp, không bay tụi nó hiểu được. Cái chuyện làm, nó hiểu không à? Cái tuổi da trắng, tuổi thế hệ sau còn như vậy hư hết. Không biết ơn cái đồ vô bạc nghĩa chứ sao? Mình cho nó cái dạy, nó cái lời dạy, chỉ một cái con đường nó đi, chỉ nó cách để mà nó khai cái hệ nó. Không hiểu cái giá trị đó nữa. Rồi xong rồi tôi tạo một cái môi trường để tới để mà chỉ làm thôi, không cần lo cái gì hết đó. Biết bao nhiêu hộ pháp lo đồ ăn này, lo đủ thứ mà cái vật thực dụng mỗi ngày cần thiết là lo hết tất cả, không có lo cái gì hết, cũng không biết cái giá trị nữa. Họ không biết bao nhiêu người hy sinh, bỏ tiền ra tự mua đồ ăn đấy rồi đi bỏ thì ở rằng thay vì ngồi đây đi qua bên kia loay hoay mà lo nấu ăn cho mình khi mình đứng dậy xong có đồ ăn ăn, không biết cái giá trị của nó, tệ không thể tưởng. You guys don't appreciate what you have. People making sacrifices. They take their own money. They go to buy the groceries. You go to the kitchen. You cook. Instead of sitting here and meditate with us, they sacrifice the personal meditation time so they go to the kitchen and cook, so that we have food when we're hungry. You guys don't appreciate it. I cannot believe it. It's as if that we were trying to make you do something you don't want. Cho cái vị đủ thứ, cái vị có cảm tưởng, cái vị tôi như là đang bị dụ, cái vị làm cái gì cái vị không muốn làm. I cannot believe it. I should be charging you money. I'm not. Don't chặt tiền ai hết. This is a chance for us to cultivate together, mà tới để tu với nhau thôi. Không hiểu cái giá trị đó luôn nữa. You don't appreciate the incredible opportunity. Other people have to go to work. Người khác ta phải đi làm việc. You come here, someone says something that makes you afflicted, you walk out and say, I don't care this standpoint anymore. I can't believe people so mean to me. Tới đây ta nói một câu, nghe nó chọn tay là bỏ đầu quẩy lưng bỏ về, nó tức nó chùa này ác.
This is a small temple. We don't have a lot of people. Okay? And for us to have this kind of event, a lot of people have to make sacrifices. And the beautiful thing about it, no one ever complained to me they were making sacrifices. Cái mà tôi phục nhất là những người mà hy sinh đó, không nói tôi một tiếng, không thắng tiền một tiếng. Đẹp không thể tưởng, it's so beautiful. How generous people are. Người ta cái tâm người ta tốt như vậy. Muốn tu hả? Tôi ủng hộ chứ mà tu. Nó đẹp như vậy. Tôi không biết. It's so beautiful. How generous the giving is. You want to cultivate? We help you cultivate. That's all there is to it. And you're so preoccupied with your own getting your things your own way, as if we're trying to, we're making you do something you don't want. It's against your will. Làm như là tới vị tới tu với chúng tôi để tôi ép cái vị làm những cái chuyện cái vị không thích làm, vừa phải thôi. It's just people are so immature, như là thiếu trí tuệ, không hiểu cái giá trị. And then when you have problems, you have someone to ask questions. Rồi khi cái vị ngồi tu có vấn đề mở miệng ra hỏi ông thầy trả lời cái bóc ngay lập tức. You have a question. When you cultivate, you open your mouth and ask a question, and the answer comes out right away. How many places you find that are going to be like that? Có kiếm được bao nhiêu chỗ như vậy? I didn't have, people didn't answer me when I had questions. Nếu mà tôi tu đó, tu vấn đề rất nhiều, không ai trả lời tôi đó. You biết không? You know that? No one ever answered me and gave me any answers. No one. Không ai dạy tôi cái gì hết. So it's amazing. Cái sự bố thí mà cho người ta không biết cái giá trị của cái mình bố thí người ta. So it's amazing about the gift. You give and people don't appreciate what's given to them. And that's the way it is. Chúng sanh là vậy. Đưa bao nhiêu, bố thí bao nhiêu đòi thêm nữa. Whatever you give to living beings, they want for more, they ask for more. Never happy. Oh well, that's the way it is. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? All that's asked for all the participants is just concentrate your work and let go of your afflictions. Cái vì tới đây tu chỉ lo tu thôi, bỏ cái phiền não này, làm chuyện thôi. Nó dễ như vậy, mà không chịu làm nữa. And that's all. It's after you're not even willing to do it. That's it. We force you to do something that's so bad for you. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Mình muốn bạch thầy, nhìn thấy là thầy có cái công phu khổ hạnh để cho Phật tử người ta gắng tu, mà lòng cũng nhiên không biết nói làm sao mà để đền đáp cái ơn của thầy giúp cho những người Phật tử để tu. Con cứ lại thầm, lại thấy mà lại thầm trong tâm. Nếu là nhờ cái đức của thầy mà Phật tử lại được tu, là cái công đức của thầy biết là to lớn, cho chị em ở đây gắng tu để được giải thoát. Mà con lại thầy không dạy con lại thầy nhiều lắm, là con lại nước tâm là con gì con lại con cái tâm con nghĩ là công đức của thầy không biết là bao la.
con mong thầy cũng giúp được người ta như vậy, con cảm ơn thầy nhiều lắm. Yeah, she said she's grateful that to me for organizing these things and helping the rest of you cultivate. You don't need to be grateful. Đâu cần biết ơn gì cái chuyện chúng tôi phải làm. This is what we do. Unless we help you, there's no way for you to make it. Nếu chúng tôi không giúp quý vị tu không được đâu. Because you need help so that you can progress, make progress. Quý vị cần giúp đỡ mới tiến bộ được. Because it's very difficult to make progress without guidance. Tại vì muốn tiến bộ mà không có sự hướng dẫn, sự giúp đỡ nó rất là khó khăn. Tôi đã từng gặp cái cảnh giới đó rồi. I went through these phases myself. I wanted to cultivate. Hồi trước tôi trẻ, lúc tôi còn trẻ tôi muốn tu vậy sao? Mà không ai hướng dẫn. No one guided my cultivation. Okay. And so I struggle a lot. Tôi lạc lõng rất lâu, thời gian rất lâu. Thành ra tôi hiểu sự quan trọng lắm. Thành ra tôi muốn giúp quý vị, tại vì quý vị thì giờ nó eo hẹp, anh muốn giúp quý vị để cho tu nó dễ dàng hơn một tí. And then I realized that for most of you, time is limited. For example, I let people who have to go to work, những người phải đi làm việc, okay, and they have other family obligations. Họ có những cái trọng trách của gia đình. Tôi hiểu chuyện đó. I understand. That's why I try to make it as easy for you as possible. Muốn giúp quý vị để quý vị nó được thuận tiện trong việc tu hành đó. And this is what we do. And I'm not doing anything different from what my teacher did for me. Cái tôi làm này không có gì mà ngoài lễ hết. Đó là những cái như thầy tôi đã từng làm cho chúng tôi. So this is how we repay our teachers' kindness. Đây là cái mà chúng tôi để làm để mà báo đáp cái ơn của những người thầy chúng tôi đã từng làm như vậy. I'm grateful to my teachers for their generosity. Cái như tôi luôn luôn nhớ ơn cái thầy, những vị thầy của tôi, cái sự rộng lượng của họ, the generous teachings, cái sự huấn luyện của họ rất là rộng lượng. And so what I'm doing is sustaining that tradition of giving from the teacher to the pupils. Chúng tôi chỉ làm cái việc mà các thầy chúng tôi đã từng làm thôi, không có gì lạ hết. Nothing new about this. Okay. We hope to maintain it so that the goodness lives on. Chúng tôi cố làm như vậy để cho cái tốt nó được lưu truyền lại cho cái đời sau. Because let me tell you, my teachers, the reason I could afford to scold you because it's like scolding myself. Tôi hồi nãy tôi nói hơi gắt một tí, không có khác thì tôi nên tự nói cho tôi, because lúc trước tôi cũng như vậy, tôi cũng vô ơn nghĩa sao. Because I was like that myself. I wasn't grateful at all. I said, he's making me do things I do not want to do. What is this? So I'm blaming you for what I used to be. Okay? So there's some kind of cause and effect in action here. Có nhân có quả hết. Không có gì lạ hết. So I was ungrateful. Now I have a bunch of ungrateful pupils. Trước tôi không biết ơn, bây giờ học trò tôi không biết ơn là chuyện thường. Okay? Yes. Ai thắc mắc gì không? Yes. Và thầy riêng về cá nhân con thì con rất là cảm ơn thầy đã dạy dỗ con bao nhiêu năm nay. Lần đầu tiên con có nghe những bạn kể với con là có một người trẻ đó, ông ấy
sau thời gian đó thầy thấp và không còn lên sân lên nữa thì con cũng thường xuyên vào căn nhà của website của chùa, download những MP3 những bài giảng của thầy và theo dõi. Nhưng mà con cũng có cái cảm giác những cái bài giảng đó rất là hay, rất là thấu và dễ hiểu cho con, nhưng mà nó vẫn là không phải của con. Cho tới khi tháng 5, tháng 6 rồi xuống như này, quyết định xuống như này, tham gia khóa thiền thấp thì mặc dù rất là khó khăn, tại vì con không chuyên là tu thiền cũng như các bạn đạo ở đây, vào nằm sống này ngồi từ khuya tới sáng, từ sáng tới tối rất là kinh hoàng. Nhưng có thầy giúp đỡ, bạn đồng tu giúp đỡ, trước có chuyên đã cổ bỏ tinh thần rất là nhiều, và con thấy được một ít, thấu hiểu được một ít cái lời dạy của thầy và trong cái đời sống tu tập của con. Thì con mới nghiệm ra là Phật pháp đó, là nghe mình suy tư nó cũng tốt, nhưng nó cũng chưa phải là của mình. Mình phải thực hành một số mình thiền và mình suy nghĩ lại. Cái khi mà tâm mình nó tĩnh lặng thì khi mà mình có định rồi thì những cái ý tưởng, những quyết định nó mới thật là của mình. Và sau mà đó con mới nghiệm ra thằng này con tham gia có thiền pháp luôn thì con cũng rất là mừng thì thấy mình có những sự tiến bộ trong sự tu tập và tinh thần sống sáng khóa. Về thân thể cũng vậy, sau mỗi lần thiền thì con thấy tâm của mình rất là không có bị nhiều lo toan phiền muộn giống như trước kia. Chúng con rất là cảm ơn công đức và sau dạy của thầy đã ngồi thiền và theo dõi tụi con từng người. Con nghĩ trên đời này thì rất là hiếm những cái vị thầy mà hết lòng với lại Phật tử như vậy. Chúng con đã có rất là nhiều bước để gặp được như vậy. Chúng con đáng đi vào đồng hành, đáng tu tập tinh tấn để mà bảo phụ khổ nhập của thầy. Con cũng cảm ơn các chư Tôn đức vì đã hướng dẫn và dạy cho con trong giờ rảnh rỗi. Cũng cảm ơn các đạo hữu đã tu là khổ nhập và cũng giúp đỡ chúng con kỳ chú của Việt Nam. Như là con cảm ơn. It's a long speech. I don't know where to begin. Basically, he counted how we got together 4 years ago. Someone told him that there's a young monk who drove from Los Angeles to San Jose Friday night. He get there on Saturday morning to teach Chan, and then explain the sutras, and then drive back the same day. So he was curious, he came to take a look, and he said, who would be so foolish to be doing this kind of thing, to punish your body like that? And that's how he got started. And he didn't tell you that when we taught Chan, who was in a externalist temple, cái con cũng kể là lúc là chúng tôi 4 năm trước mà tới San Jose học tập thì dạy thi ở cái chùa như chùa Bà Hải đấy phải. And because we couldn't find a place, tại vì không có chỗ mà dạy, thì tới chỗ cái chùa ngoại đạo mà dạy thì việc dạy ngoài sân thôi. So we were teaching Chan outdoors, under the sun, viết trong nắng. And at times the neighbors would
turn on their Mexican music, you could hear music, the good mariachi music. Như khi mấy người tham dự mấy cái cơ trên cái đồi núi cao, cái đồi cao đó, thì họ bật cái máy, bật cái nhạc nhạc lễ thì cơ của họ nghe, mình có thể nghe cái nhạc luôn. And next to us there's a Buddhist temple, rồi bên cạnh cái chùa ngoài đảo, một cái chùa Phật giáo. And thì ông thầy chỉ đứng bên kia, đứng cái hàng rào, ông nghe tưởng để giảng gì thôi. So the monk there whose temple is next to us, he would stand on the other side of the fence and listen in on my Dharma talk, and that's all. So that's how we function. And hồi đó nó khổ sở như vậy đó. And he also said that contrary to the instructions from the other teachers who complimented their pupils on their strength and neglected and glossed over their weaknesses, I focus more on their weaknesses and not even on the strengths at all. And it makes it even harder for most people, because it's very tough to have to face their own flaws and their own failures. Cái lúc mà dạy mình nêu ra cái sự khuyết điểm của người khác thì khiến người ta khó chịu, và khiến cho các người trò cảm thấy là bị thất bại hoài dễ dàng khí, vì vậy mấy thầy không muốn bàn những chuyện đó. This is why the most teachers do not mention people's weaknesses. Okay. Okay. So afterwards, I discontinued, and so he continued to listen to the MP3 files, and he felt that he's still learning, but he's not as directed towards him personally, his instructions, as they used to be when I went to San Jose. And then he went to join our Chanchi last May, and he liked it, and he basically to shorten the story, he says he's grateful for all the instructions and all the help that people provided to us, to all of us cultivators, Is that it? Hả? Còn gì nữa? Đủ bỏ cái gì? Alright, any other questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì khác không? Yeah. Thầy con có một cái vấn đề trong lòng mà con không biết giải quyết sao. Yeah. Cái vấn đề này là ngoài cái đề tài của thầy. Còn bữa nay là ngày cuối và xin phép thầy chỉ dạy cho con. Còn cái vấn đề là con không biết có nên interview không. Thì thường đó là trong kinh Phật dạy là dùng hồng danh của Phật như là Phật A Di Đà để mà cầu vãng sanh, và hồng danh của Bồ Tát Phật Thế Âm để mà cầu tiếp dẫn. Để mình dùng cái hồng danh đó mình niệm để đến nhất tâm. Thì gần đây có một số người hay dùng cái hồng danh quý ngài và những bài kể như là A Di Đà Phật mỗi người một tập, rồi Quan Thế Bồ Tát mỗi người một khác. Tức là họ cứ lòng vòng trong chùa, mỗi lần mà trong chùa có phiền não hay gì là cứ lấy cái đó ra mà họ nói một cách đùa cợt thì rất là bất kính. Con thì con chỉ là một chú sa di trong chùa, thì là cái ta đà con cũng không biết cái nên interfere cái đó hay không. Thì là con xin thầy cho đi. Sao cái câu hỏi là sao tôi vẫn hiểu. Nói của con là tại vì họ hay khi mà họ tới chùa
Dạy để sao? Tôi Nghĩa là A Di Đà Phật mỗi người một tật, rồi Quan Thế Bồ Tát mỗi người một khác, rồi làm như là cái câu kệ, là cái câu make fun. thì cái đó là cái câu người Hoa mà cái đó nổi tiếng, không có gì làm đâu. Thì cái đó là tại vì Nam hiểu nó mới giảng thật thôi. Cái chuyện mà chú là chú Triệu, chú không có quyền, nói ngược lại người thầy. Không phải chuyện của chú là chú Triệu, chú trong cái hàng Phật giáo, trong hàng ngũ của người xuất gia, chú là không có kiến nào hết. Cái sự thật là vậy. Tôi thật mà trả lời cho cái gì biết, mấy người sa di đó không có kilo nào hết. Sa di không có kilo nào. Cái thời gian sa di thì cái chương trình huấn luyện rất đặc biệt, nó cố ý quý vị không có một cái kilo nào hết, thành ra không có quyền hết. Mấy thầy nói sai thì im lặng. Không phải nói với thầy, không chỉ mà muốn nói với Phật tử thôi là như vậy, con không nói với thầy sai đúng, con không dám. Không phải là cái chuyện nói pháp không phải chuyện của chú chưa phải là sư lúc để chú nói pháp, chú đang học pháp. Cái thời xưa là phải học 5 năm giới luật mới bắt đầu đi học thiền. Ngày xưa tôi dạy kỹ như vậy, thành chú mới đâu phải bao lâu đâu mà nói pháp, còn lâu mới nói pháp được. Chuyện thứ nhất, chuyện thứ gì nữa, cái pháp không phải là pháp của chú. Cái pháp của chú nói là pháp của người thầy của chú. Cẩn thận cái chuyện đó. Tại chú nói pháp trật là chú đọa địa ngục, mà chú nói pháp là của thầy, mà thầy chú trật, thầy chú đọa địa ngục chứ mà chú đọa địa ngục. Cẩn thận chuyện đó. Cái thời sau này quý vị cũng dễ sợ lắm, quý vị cũng hiểu thôi, cái tưởng là dễ dàng, nó rất là khó khăn. Tại vì cái thời này rất quan trọng để nó xây dựng cái nền tảng của cái đời tu hành tỳ kheo như sau này. Mình cần cái thời gian đó để mình xây cho nó đúng, xây đúng sau này tu dễ dàng hơn. Xem nó trật, sau này phải tiếp tục xây lại cái nền móng lại. Okay, let me translate to English because this is important. The question he has is that there are people who talk about the Dharma, that he disagrees, and he says whether he should say anything about it. I said, no, you should not say anything about it. It's not your place to say anything about it. No, because as a novice monk, he's only a novice monk. Traditionally, in the old days, you need to spend 5 years. 5 years learning about precepts. Okay? And before you even taught, before you're even allowed to meditate. The training program is very special. In Wiccan Buddhism, the novice really have no weight whatsoever. None whatsoever. It's on purpose. Okay? So what is he doing talking about the Dharma, giving Dharma talks? He has to be careful. A couple of things. Number one, he's too young. He doesn't know enough about the Dharma to talk about the Dharma. Okay? And number two, the Dharma he talks about should not be his own, but should be his master's Dharma. Because if the master's Dharma is wrong, the master goes to hell. If his Dharma is wrong, he goes to hell himself. Who's going to help him? People don't realize how important this training program is. If you do it right, you have the proper foundation to cultivate further. If you don't do it right, you become a fully ordained monk or nun, you have no foundation. It's very hard to build your foundation then. Because if your objective is to obtain liberation, tại vì nếu như cái mục tiêu quý vị muốn xuất gia để mà đạt được cái giải thoát, thì cái sự gây dựng của cái căn bản, cái nền bản nó rất là quan trọng. Your goal is to obtain liberation. You must understand the
importance of building a proper foundation for that liberation. Without a proper foundation, you can't build. Không có căn bản, không thể mà xây dựng được. I see too many monks and nuns without a foundation. Tôi thấy quá nhiều người tỳ kheo ni không có căn bản. Tôi chịu, tôi nói không được. I can't. There's nothing I can do. And I see it's very painful for them. Tôi thấy những cái người tỳ kheo ni đó, họ rất là khổ sở. Because now I am putting through the things that I would put a shamini through. Tại tôi những người mà tới tu như tôi như vậy, dám cả gan tới tu như vậy, tôi đang huấn luyện họ bằng cách tôi đang xây lại cái nền tảng của cái sayi của họ mà họ không biết. I need to help them rebuild that foundation. Nó khổ lắm. Thành ra cái này mà tôi học được thầy tôi như đó. This is what I learned from my Chinese teacher. Thầy người Hoa dạy tôi cái đó, cái nền tảng quan trọng như sao. Cái bên Pháp người Việt Nam mình, những bên Pháp người khác không biết xây cái nền tảng. I will tell you that most dharmas, whether it's a Japanese or Vietnamese or something, even Chinese nowadays, they don't know how to build a foundation. They don't. Thành ra đắc giải thoát không được. You cannot obtain liberation without a proper foundation. No two ways about it. Xây nhà lầu mà không có cái nền móng làm sao xây được? You cannot build a skyscraper without a proper foundation. Period. It's impossible. Any other questions? Yes. I was wondering if you could talk about what the proper foundation is. It's a Shami training program. Cái căn bản nền móng là gì? Nền móng là cái trên đường huấn luyện của Sa Di đó. The things that you must learn as a novice monk before you can be fully ordained. Có những cái chuyện quý vị phải được dạy và hiểu trước khi quý vị được thọ tỳ kheo ni giới. Quý vị không hiểu những chuyện đó, quý vị không được thọ tỳ kheo ni giới. If you don't understand those things, you cannot receive full precepts. I will not allow you to receive full precepts until you're ready. Okay? Yes. Not true. Let me take it back. Tôi xin lỗi, tôi nói ngược lại. Tùy người. Varies. For example, ẩn niệm, for example, it's impossible to help them build foundation. For example, older people. And I'll give you an example. There are a lot of old people who need a home life. It's too late for them to obtain liberation. So I don't expect much from them. Còn những cái người mà lớn tuổi thì đặc biệt cái chỗ là người ta được như họ được tiến hóa cho thọ thì theo đi theo giới, nhưng thì ra họ không có đủ sức để mà đắc được giải thoát. Có cái pháp đặc biệt như vậy. Okay. Tôi nói cái pháp là pháp những người còn trẻ. But the Dharma I talked about is for those who are hoping to obtain liberation. That is the Dharma for it. Có cái pháp. Chứ không phải khơi khơi. Okay. Rồi. Thầy, nếu mà ta học ngồi thiền là thiền nó có cao có thấp, mà tôi thấy thầy ở đây dạy thiền thì đặc biệt hơn người ta. Vậy sao? Nếu mà không mình đi thấy người ta dạy thiền á, thì giống có cao có thấp, không biết phải gì không, mọi người không hiểu nữa, mà thấy người ta thiền nó rất là dễ hàng ngày hàng giờ rất là dễ. Mà thầy ở đây dạy cái pháp thiền đó là đặc biệt hơn người ta. Cái đó là đi xem sao con ngân cũng không hiểu cho đây. Dễ là sao mà dễ? Nó nào mà không có thấy dễ, ông nói thiền mà dễ đó. Thầy tôi thấy mà ông này người ta thiền mấy trăm người, ai nào cũng không nói là khó giờ nữa. Ở đây là thầy dạy thiền là
ta tới học cái điều khác là ta thích cái vui ta mới tới, còn cái người tới đây là ham khổ. Mấy cái thiền thất này nó có gì vui đâu, toàn khổ không, đúng không? Thiền thất này mình bỏ thì giờ bỏ bao nhiêu cái sức lực, bao nhiêu cái tài nguyên để mà mình tìm cái khổ, để có tìm cái sướng đó. Có một người, có một người được cái sướng, còn ai cũng khổ hết. So I said that the question she has is how come you're different? The way we teach Chan is different. She saw a lot of people teaching Chan. She went to a lot of temples in her years and listened to a lot of teachers. And she says the other teachers teach them about happy Chan. And how come we teach so much harder? Everyone says Chan is so easy, meditation so easy, so pleasant. How come I teach meditation so hard? I said it's because the approach is different. The other teachers teach about happiness. I teach about suffering. Look at the Chan Chi. We spend a lot of resources to suffer. Only one person feels good about it. The rest of us are suffering like crazy. That's the Dharma. The Pháp là như vậy. Okay? When you suffer long enough, that's when you find true happiness. Cái gì mà đủ khổ rồi thì sẽ thấy được cái hạnh phúc, thấy cái sướng. Okay? Any other questions? Ai đang mắc gì khác không? Any other questions? Thầy, mình tu mỗi ngày thầy nói ai nói tu khổ như thế. Ở đây bao nhiêu ngày nó có khởi tâm khởi động gì đâu, chỉ có biết niệm Phật để thanh tịnh thôi. Chứ không có thấy gì mà khổ, là ai nói là tu là khổ. Có khổ không có vui thế này. She says, she just sees no suffering here. She feels like a lot of reciting Buddha names so happy for her. The mind is not moving at all. Cái phương hướng nó khác. The direction is different. Cùng tới một chỗ. We get there at the same place. Okay. Cuối cùng hai cái phương pháp nó cùng tới cùng một chỗ thôi. Đều cái con đường nó khác một tí. Cái nhìn của chúng tôi đó, thấy cái nhìn của tôi đó, thì tôi chuộng cái khổ thay vì tôi chuộng cái sướng. From my perspective, I prefer the hard route instead of the easy route. Because that's how I learn. Vì cá nhân tôi chọn con đường từ lâu rồi. Okay. And I feel that the happy route is more difficult to travel than the hard route. Cá nhân tôi tin rằng con đường mà nó dễ dàng, con đường mà nó thoải mái, nó khó đi hơn con đường nó khó khăn, con đường khổ sở. Okay, I feel, again, let me repeat, I feel that the easy route is much harder to take than the difficult route.
suffering route. Cái đường sung sướng đó, nó đi khó khăn hơn nhiều. Okay? Because when you take the happy route, it's very, very difficult to attain liberation. Chứ vì chọn con đường sung sướng đó, quý vị sẽ khó mà đắc giải thoát. Rất là khó đắc giải thoát. If you choose a route of being in control, nếu quý vị chọn con đường mà mình có cái tự chủ, you will not attain liberation. Quý vị không đắc được giải thoát đâu. You feel that you must be in control what you do. Nếu quý vị nghĩ là quý vị phải có hoàn và có tự chủ trong cái việc tu hành quý vị đắc giải thoát không được đâu. Cái sướng, the pleasant route is a route has so many more dangers than the suffering route. Con đường mà sướng là con đường nguy hiểm hơn nhiều. Con đường khổ. Đường khổ thì nó an toàn hơn con đường sướng. The route of suffering is a lot safer than the route of pleasant. And that's because I feel that the people who prefer the pleasant route is because they haven't attained liberation yet. That's why they lead you down that route. Những cái người mà dẫn học trò đi con đường mà thoải mái, sung sướng là những người đó chưa đắc giải thoát. Because if they did, they wouldn't do it. Họ không dạy như vậy. The objective is to lead people to attain liberation. Then they will not teach the pleasant route. Và nếu mục tiêu của họ là họ để mà dẫn quý vị đến con đường giải thoát, thì họ sẽ không dẫn quý vị đi con đường thoải mái đâu. I assure you that that's my personal belief. Đó là cái lòng tin tôi như vậy. Con đường thoải mái nó sẽ bị kẹt. You take the pleasant route, you'll be stuck. So that's why when all the people who come to me, thành những cái người mà tới học với tôi đó, trong tâm tôi rất rõ ràng. I ask them this very clear question: What do you expect from us? Quý vị muốn gì với chúng tôi? If you want to attain liberation, then it's going to be suffering. Nếu quý vị thực sự muốn tìm cái giải thoát này, thì phải khổ. If you're not that rush about liberation, nếu cái gì mà không có gấp rút gì hết, thiến sáng niệm Phật ta bữa nào tôi gửi đi Tây Phương Cực Lạc thôi, vậy không có được đi. If you're in no hurry and you hate to suffer, you prefer it to be pleasant, no problem. Take it easy. And we have a Dharma that helps send you to the Pure Land too. We cover those cases too. So we don't ask of the same thing for everyone. Mỗi người mỗi khác, đúng không? Đâu thể ép người ta là khổ được. You cannot force people to suffer when they're not willing to. Okay? We cover both bases. Hai trường hợp chúng tôi đều có pháp để mà đối phó. Okay? And that's why we're perfectly happy with 10 people coming or 20 people coming to a big event like this, like we have today. Thành nhiều khi mà chúng tôi được 10 người, 20 người tới tham dự một cái khóa tu nhưng mà cắt cao như vậy, chúng tôi rất là mừng. Because these 10 and 20 people are special people. Những cái người 10 người, 20 người này rất là đặc biệt, không sợ khổ. They're not afraid of suffering. They have the chance to attain liberation. Họ có cái cơ hội để có đạt được giải thoát. Yeah. Đời con khổ rất là nhiều, thấy con không khổ đâu thầy. Mà ngồi nó đau quá.
Cái chuyện khác mà quý vị không biết nữa. Như nói nó thẳng với quý vị nghe, tại nói quý vị là khi tưởng tôi là tham khổ rồi. Trong cái khổ đó, quý vị có cái sướng như cái bài mà thấy này. Cái sướng bài này bà chưa gì mà có được như vậy. Quý vị cái đường sướng quý vị không bao giờ thấy được như vậy. Let me tell you, share a secret that now that I'm sharing with you because it's real now. Because someone experienced it already. Actually, the round of suffering will help you experience the kind of happiness that you cannot otherwise experience. Case in point, Ru Jing here. She suffered, and she broke through that suffering. She experienced a kind of bliss that she never experienced before in her entire life. You cannot do that with the pleasure round. You can't. Tuệ với tuệ.这个好的情感是很特别的，没有收获，对不对？以前没有感觉到。Tức là có một cái sự tiến bộ mà bà chưa gì mà có. Cái khổ như vậy mới thấy được cái đó. Nó là như vậy. Có nhiều người tu cả đời không thấy được như vậy. I can assure you, you take the pleasure around, you spend your entire lifetime cultivating, you will never experience first day. Không thấy được. Thành ra khi tôi nói chuyện khổ là chỉ được bước đầu thôi. Tại nếu thực nó thì cái gì, nếu mà nó khổ như vậy, tại sao tôi tu làm cái gì? Tôi khờ vậy. And put it this way for you. I'm not stupid. Do I look that stupid? To some of you, yes. Okay. I choose the suffering around because I know it's a lot better. It's a lot more blissful than the other round. If I can't experience it, I wouldn't be doing it. Nếu mà tôi trong cái khổ đó mà trong cái đường tôi khổ này tôi chưa thấy cái sướng này, mấy tôi làm này, tôi có dài. If I don't experience all the bliss I could not otherwise get somewhere else, I wouldn't be doing this. I wouldn't teach you this. I wouldn't be hurting you. I'm not helping you. Đúng không? Tôi không thấy sướng, tại tôi giấu thì chưa cho cái gì thấy cái sướng thôi, chứ còn có sướng tí mồ, sướng thì tưởng tượng. It's so wonderful. It's beyond description. You have to earn it. Đều phải cố gắng mới tới được. It's not easy to get there, but you can get there. Not tới được. Okay. And tell you one more thing. Chuyện khác nữa. Okay. It gives meaning to life. Cuộc đời nó có ý nghĩa. You know, cuộc đời có ý nghĩa. Why do I say that life is meaningful? Có ý nghĩa chỗ nào? Because I'm asking you to make personal sacrifices. Tôi đang khuyến khích quý vị có làm những cái hy sinh cá nhân của mình. In order to cultivate, để mà tu hành. Vì quý vị sẵn sàng làm những cái hy sinh, có những cái hy sinh cá nhân đó, because you prepare to make personal sacrifices. That's why you will obtain liberation. Để quý vị sẽ đắc được cái gì đó. Okay? And you see how wonderful it is to have such a generous way of lifestyle. Lúc đó quý vị sẽ thấy là tuyệt vời khi mình có được chọn con đường mà mình sống mà một cách rộng lượng, một cách bao dung. It makes you look back and say, wow, this is hard, but it was all worth it. Nhìn lại nó khổ thì, nó khó thì, điều nó xứng đáng không thể tưởng. Ai cũng đều nói chuyện. Everyone tells me the same thing. Tất cả mọi người phải đi qua rồi.
The people who went through it all said the same thing. I will do the same exact thing over and over again. Tôi sẵn sàng làm cái chuyện này. Không bao giờ. You know why I say that? Quý vị biết tại sao tôi nói như vậy không? Why do I say that, Danny? What proof do I have? Bằng cớ tôi đâu? All the Bodhisattvas say so. Tất cả các Bồ Tát đều nói như vậy. Vì thầy đã học thì thầy thấy được. Họ đều nói như vậy. Tôi sẵn sàng làm rồi. Bắt đầu là tôi sẵn sàng. I'm prepared to do the same exact thing over and over again. Because each time gives you meaning to their lives. Mỗi lần làm, cuộc đời nó thêm ý nghĩa, thêm ý. Yes, tuyệt vời. Sao wonderful the Dharma is. Each time you do it, more meaning. Okay? So why are you worrying about a little fun here and there? Cứ gì sao mà tham cái sướng gì nhỏ nhỏ cái xíu ngồi tiếng đồng hồ sướng tham nó làm cái gì? What are you greedy for the small petty gains? Life is so much more interesting. Sống tu hành nó vui hơn nhiều, nó tuyệt vời hơn nhiều. Okay? Alright, any other questions or comments? Ai coi Kinh thắc mắc gì nữa không? Yeah. Mô Phật thưa thầy, nãy thì có nói mà khi mà mình nói gọi sa di nhưng mà mình cần phải tạo cái nền tảng cho những mà cái nền tảng đó là người thầy thấy được hay là người sa di thấy được thế này? So the question is, I need to, as I've mentioned, I need to bring the foundation when you are novice, so that you're going to later attain liberation. Is that something that is that something that the novice can see, or can the teacher see? Cái người thầy đắc giải thoát thấy được. Tôi không biết ông đó là ai, nhưng người đó thấy được. Thầy phải sửa lại. Cái người thầy đã từng đào tạo người đắc giải thoát rồi thấy được. Cái người thầy đắc giải thoát chưa thấy được. Và ai cũng thấy được đâu. Cái người đã từng đào tạo người đắc giải thoát rồi sẽ thấy được. Chẳng hạn như, ví dụ, một cái vị A-la-hán và đắc giải thoát rồi, họ thấy được. Họ chưa thấy được các bạn. Khó lắm rồi, chưa thấy. My answer is the teachers who have trained others to attain liberation will see the foundation. The distinction is very important because those who attain liberation do not necessarily know how to train others to attain liberation. Case in point, the arhats attain liberation, but not all of them are able to train others to attain liberation. They don't know how to do it. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Alright, no questions, then we should continue with our meditation practice. Không có thắc mắc gì thì mình tiếp tục thiền vậy. Alright. Alright. Mình tiếp tục talking. Let's continue with our meditation practice right on time.
đúng ngay giờ. Let's walk a little bit and then meditate for the next 2 sessions.